Chúa tôi là Giêsu, thật chính danh diệu kỳ. Nơi Bethlehem Ngài hạ sinh, tại băng rơm nghèo nàn. Chúa yêu nhân loại dân thiên tha, đã ban con một ngày. Giêsu cho con người tình thương và ấm no hòa bình. Chờ tình thương và khát khao hòa bình. Khi bước đi trên đường trần gian, thật tối tăm mịt mờ. Chúa xót thương người sống điêu linh, đớn đau trong tuyệt vọng. Giêsu cứu nhân loại lầm than, thật Chúa tôi tuyệt vời. Hát đón hạnh phúc về,
hát kêu mời bao dung, hát rạng rỡ yêu thương, hát khơi niềm tin yêu với bao người thất vọng, với tâm tình hoan ca. Chúng ta Emmanuel, Chúa ở cùng chúng ta sai thầy, thầy cũng sai anh em. Mau mau lên đường, loan báo tin mừng Thiên Chúa. Như cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Sống giữa muôn người, làm chứng cho tình yêu. Anh em xuyên thấu đêm đen ngọn đuốc. Anh em không quên tan đi dày men. Anh em ra tươi vui đời trải lưới. Như cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Mau mau lên đường, loan báo tin mừng Thiên Chúa. Như cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Sống giữa muôn người, làm chứng cho tình yêu. Anh em ra đi khắp nơi trần rơi. Anh em ra đi khó khăn chẳng ngơi. Anh em ra đi có thầy ở với. Anh em ra đi bình an an vui. Nhưng cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Mau mau lên đường, loan báo tin mừng Thiên Chúa. Cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Sống giữa muôn người, làm chứng cho tình yêu. Anh em xuyên thấu đêm đen ngọn đuốc. Anh em không quên tan đi dày men. Anh em ra khơi bụi đời trải lưới. Anh em ra muôn hàng lên ngõ thơ. Nhưng cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Lên đường loan báo tin mừng Thiên Chúa. Nhưng cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Sống giữa muôn người, làm chứng cho tình yêu. Nhưng cha sai thầy, thầy cũng sai anh em. Sống giữa muôn người, làm chứng cho tình yêu. What have we to do with thee, thou Jesus of Nazareth?
They'll come to destroy us. I know thee who thou art, Holy One of God. Hold thy peace and come out of him. Rabbi, I beseech thee. My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her. She may be healed. She shall live. Take me to your home. Who touched my clothes? Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou who touched me? Master, I have suffered an issue of blood. 12 years, and I knew if I could just touch thy clothes, that I would be whole. Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. Why make ye this ado and weep? She is not dead, but sleepeth. Leave this house. Talitha Kumai, arise.
shall know, man, what was done in this house this day. Let her be given something to eat. I send you to gather my sheep. Go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans, enter ye not. But go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as ye go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Simon Bar-Jonah, by the authority of the holy priesthood that I hold, heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give. Provide neither gold nor silver nor brass in your purses, nor scrip for your journey, neither two coats, neither shoes, nor yet staves, for the workman is worthy of his meat. And into whatsoever city or town ye shall enter, inquire who in it is worthy, and there abide till ye go thence. Con đi theo Chúa, khơi nguồn bên cây tin.
cho xuân vào đời, cho người nồng ấm yêu thương. Bước theo thầy để khám phá một tình yêu, yêu khôn cùng nhận thánh giá làm đường đi. Bước theo thầy, tim con gắn liền tìm Chúa, con mang tâm tình của Chúa, sống cho tin mừng Giêsu. Gắn liền tìm Chúa, con mang tâm tình của Chúa, sống cho tin mừng Giêsu. Mặc lấy Đức Kitô. Hôm nay chúng ta hãy dâng lên Chúa tất cả những yếu đuối, bất toàn, những lo lắng, đau đớn, bệnh tật của chúng ta. Hãy dâng lên Chúa những tội lỗi, những đam mê bất xứng, cùng những thói hư, tật xấu đang làm cho ta xa cách Chúa. Chúng ta hãy từ bỏ con người cũ, trút bỏ lớp áo cũ, để trở nên một người mới. Chúng ta hãy mặc lấy Đức Kitô. Cầu xin Ngài tẩy rửa chúng ta bằng máu cực thánh của Ngài. Cầu xin Ngài ban cho chúng ta một quả tim mới, một quả tim trong sạch và một tâm hồn trong sáng. Xin cho tất cả chúng ta được trở nên giống Chúa mỗi ngày một hơn. Amen. Xin mọi người quỳ và đọc lời nguyện. Lạy Chúa, con xin dâng lên Chúa những yếu đuối bất toàn, những đau đớn bệnh tật, những buồn phiền đau khổ, những tuyệt vọng chán chường, những đam mê dục vọng, những thói hư tật xấu, những tham lam ích kỷ, những nghi ngờ trách móc, những lười biếng sa ngã, những sợ sệt nhát đảm, những ý xấu dối gian, những mê tín dị đoan, những kiêu căng tự mãn, những thù hận ghét ghen, những giận hờn, oán trách, những tranh chấp, bất hòa, những lo lắng, bất an của con. Xin ban cho con trái tim của Chúa, một trái tim biết yêu thương mọi người. Xin ban cho con một trái tim mới lành mạnh, một trái tim trong sạch, không tì ố, một trái tim đầy ắp tình yêu và lòng nhân hậu Chúa. Xin cho con luôn được làm người con ngoan hiền của Chúa, bây giờ và mãi mãi. Amen. Thập giá là chữ tình, Giêsu là chữ yêu, hai chữ nói lên điều Thiên Chúa là tình yêu. Ngài chết cho chữ yêu, chịu treo trên chữ tình để cứu chuộc sinh linh. Tình yêu là Thiên Chúa. Thập giá là chữ tình, chữ yêu là chính Chúa. Để con tin con hứa, yêu người yêu Chúa thôi. Để con tin con hứa, để con tin con hứa, yêu người yêu Chúa thôi. Yêu người yêu Chúa thôi. Xin cho con thật ra chữ yêu và chữ tình, yêu đến hy sinh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thật ra là chữ tình, Giê-xu là chữ yêu, hai chữ nói lên điều Thiên Chúa là tình yêu. Ngài chết cho chữ yêu, chịu treo trên chữ tình để cứu chuộc sinh linh. Tình yêu là Thiên Chúa. Thật ra là chữ tình, chữ yêu là chính Chúa. Để con tim con hứa yêu người, yêu Chúa thôi. Để con tim con hứa, để con tim con hứa yêu người, yêu Chúa thôi. Yêu người, yêu Chúa thôi. Xin cho con thờ ta chữ yêu và chữ tình, yêu đến hy sinh mình để con nên sống. Tràn đầy ơn thánh thần, nay hồn con đây tựa nương tình yêu cháy mến, xin ơn Chúa đổ lửa tình yêu để lòng tin con nên vững bền. Nguyện cầu tràn đầy ơn thánh thần, nay hồn con đây tựa nương tình yêu cháy mến, xin ơn Chúa đổ lửa tình yêu để lòng tin con nên vững. Nguyện cầu tràn đầy ơn thánh thần, nay hồn con đây tựa nương tình yêu cháy mến, xin ơn Chúa đổ lửa tình yêu để lòng tin con nên vững. Thank you.
lạy Chúa, lòng thương xót Chúa vô bờ. Sau con mai hững hờ, Chúa vẫn đợi chờ con, chờ con trở về với Chúa, chờ con dù hết tôi đời. Xin cho con một trái tim nồng ấm, đừng thờ ơ với mọi người xung quanh. Hãy đến với lòng thương xót Chúa, để được Chúa thứ tha lỗi lầm. Dù tôi con có đỏ như son, Chúa vẫn tha khi con cầu khấn. Hãy đến với lòng thương xót Chúa, để được Chúa hồi an vô về. Dòng đời con bao nỗi chuyên chuyên, tin thác nơi Ngài hồn con mãi bình yên. Lạy Chúa, lòng thương xót Chúa vô bờ. Con mãi hững hờ, Chúa vẫn đợi chờ con trở về với Chúa, chờ con dù hết tôi đời. Xin cho con lòng tin yêu cầy mến, để người ca Chúa giàu lòng khoan nhân. Hãy đến với lòng thương xót Chúa, để được Chúa thứ tha lỗi. Đỏ như son, Chúa vẫn tha khi con cầu khấn. Hãy đến với lòng thương xót Chúa, để được Chúa hồi an vô về. Dòng đời con bao nỗi chuyên chuyên, tin thác nơi Ngài hồn con mãi bình. Trời xanh ngày đêm lặng lẽ vẫn chờ che mọi lúc,
bước con an bình đời thắm tươi đẹp tình. Chúa ơi cùng con với tâm lòng sống, sống cho đời con tràn chứa khôn vơi tình thương Chúa sang đời. Tình con dân Chúa quyết tâm từ đây mến yêu nồng say, dân thân dâng say trọn cả cuộc đời này. Chúa vẫn âm thầm lặng nhìn con đi, ánh mắt nhân từ dịu dàng yêu thương, bước đi ngàn phương cùng với con trên đường. Tình yêu của Chúa thắp tô cho đời con, làm nên cuộc sống sáng ngời trong tình mến, mãi luôn vững bền tình Chúa ôi ngọt mềm. Chúa ơi cùng con với tâm lòng son, sống cho đời con tràn chứa khôn vơi tình thương Chúa sang đời. Tình con dân Chúa quyết tâm từ đây mến yêu nồng say, dân thân dâng say trọn cả cuộc đời. Dâng trọn cuộc đời xin vâng, biết quên mình đi để mến yêu chân tình, để còn vang mãi khúc ca của đời con, lời chúc tụng Chúa đấng tình yêu vạn thuở, đức con tôn thờ và mến yêu đợi chờ. Chúa ơi cùng con với tâm lòng son, sống cho đời con tràn chứa khôn vơi tình thương Chúa sang đời. Tình con dân Chúa quyết tâm từ đây mến yêu nồng say, dân thân dâng say trọn cả cuộc đời này. Chúa vẫn âm thầm từng ngày trong con, với những vui buồn cuộc đời nhân gian, bước chân lầm than tình Chúa vẫn dâng tràn. Tình yêu của Chúa ví như khung trời xanh, ngày đêm lặng lẽ vẫn chờ che mọi lúc, bước con an bình đời thắm tươi đẹp tình. Chúa ơi cùng con với tâm lòng son, sống cho đời con tràn chứa khôn vơi tình thương Chúa sang đời. Tình con dâng Chúa quyết tâm từ đây mến yêu nồng say, dân thân dâng say trọn cả cuộc đời. Procedenti apostoli.
procedenti ab utroque compassi laudatio. Maria.